Rồi máy hàng thì bên em rất là nhiều anh em mình nha, nhưng mà hôm nay thì em đang lên cho anh em mình cái mẫu máy hàng mini Yoco nè. Con này á, thì em bán cái số lượng rất là nhiều rồi, và cái dòng này được cái là con này nó có hỗ trợ cho anh em mình chức năng là chống giật và chống dính que nữa, nên là anh em mình xài rất là ok nha. Rồi đây thì bây giờ là em sẽ test thử cho anh em mình trên cái đũa hàng anh em mình xem nha. Đó, anh em mình thấy không, đốt cực kỳ là ok. Cái miếng sắt dày như thế này mà nó đốt rất là nhạy anh em. Đó, cực kỳ là nhạy lửa ha, đúng không? Đó. Khi mà mua nó sẽ có bộ dây hàng đi kèm cho anh em mình luôn nha. Đó, đầy đủ hết cụm chọn bộ như thế này luôn, và giá của con này nó chỉ có 850.000 thôi nha anh em. Có nhu cầu bình luận em xin cái số ở trên cái video này, em liên hệ chốt cho anh em mình luôn nha.